Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hẹn hò đi chơi và cùng nhau về nhà, hy vọng họ sẽ tái hôn trở về hạnh phúc bên nhau. Dưới ánh chiều muộn của thành phố Thượng Hải, nơi những ánh đèn vàng dần sáng lên trên từng góc phố quen thuộc, một câu chuyện tưởng chừng chỉ có trong mộng lại đang diễn ra. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau xuất hiện, hẹn hò đi chơi và cùng trở về nhà trong không khí ngọt ngào, ấm áp như thuở ban đầu. Tin tức này nhanh chóng lan truyền khắp các trang mạng xã hội, khiến fan hâm mộ như vỡ òa trong niềm vui. Những hình ảnh mờ ảo được chụp lại từ xa, một người đàn ông cao ráo với nụ cười dịu dàng, một người phụ nữ thanh thoát trong chiếc váy giản dị, đủ để người ta tin rằng có thể sau bao giông bão, tình yêu giữa họ vẫn chưa hề tắt lịm. Hôm ấy, Thượng Hải có mưa phùn nhẹ, trong một quán cà phê nhỏ nằm trên con phố tĩnh an yên bình, người ta thấy Phùng Thiệu Phong ngồi lặng lẽ ở góc khuất, tay cầm ly latte nóng, mắt hướng ra ngoài cửa kính. Một lát sau, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, không rực rỡ như trên thảm đỏ, mà giản dị, nhẹ nhàng với chiếc áo len màu be và mái tóc buộc thấp. Khi ánh mắt họ chạm nhau, cả không gian dường như ngừng lại. Một nụ cười khẽ thoáng qua trên môi Thiệu Phong, còn Lệ Dĩnh thì nhẹ nhàng ngồi xuống, hơi cúi đầu, ánh mắt pha chút ngượng ngùng. Không ai trong quán dám lên tiếng, vì khoảnh khắc ấy đẹp đến mức không cần lời nào. Người ta nói, tình yêu cũ giống như một vết thương lành miệng, chạm vào vẫn thấy đau, nhưng đôi khi, chính vết thương đó lại nhắc ta rằng ta từng yêu sâu đậm thế nào. Giữa không gian nhỏ bé, họ nói chuyện về những năm tháng đã qua, về bánh bao nhỏ, về những ngày quay phim, Minh Lan chuyện, về những lần cùng nhau thức trắng đêm đọc kịch bản. Thiệu Phong hỏi khẽ, em có bao giờ hối hận vì đã rời đi không? Lệ Dĩnh nhìn ra ngoài trời, giọng nhỏ như hơi thở, không hối hận, chỉ tiếc thôi. Một câu nói nhẹ tênh, nhưng khiến người đàn ông đối diện im lặng thật lâu. Bàn tay anh khẽ run, như muốn nắm lấy bàn tay cô, nhưng rồi lại buông xuống. Trong khoảnh khắc đó, cả hai đều hiểu, dù không còn bên nhau, họ vẫn chưa từng thôi yêu. Sau khi rời quán, họ cùng nhau đi dạo trên con phố ven sông Hoàng Phố. Đèn neon phản chiếu xuống mặt nước lấp lánh, tạo nên một khung cảnh như trong phim điện ảnh. Triệu Lệ Dĩnh cười tươi khi nhìn thấy một quầy bán đồ lưu niệm nhỏ, cô dừng lại mua 2 chiếc móc khóa hình trái tim, cô đưa một cái cho Thiệu Phong, chúng ta từng có nhiều kỷ niệm ở đây, anh còn nhớ không? Thiệu Phong nhận lấy, ánh mắt ấm áp như chứa cả nghìn điều chưa nói. Anh khẽ đáp, anh nhớ tất cả, chưa từng quên. Hai người cùng nhau đi tiếp, giữa dòng người đông đúc nhưng vẫn tách biệt như chỉ có riêng họ. Mọi thứ giản dị, nhưng lại tràn ngập cảm xúc như thể thời gian chưa từng trôi. Điều khiến người hâm mộ xúc động nhất chính là khoảnh khắc cuối cùng trong loạt hình paparazzi ghi lại. Phùng Thiệu Phong mở cửa xe cho Triệu Lệ Dĩnh, rồi cả hai cùng nhau trở về căn biệt thự từng là tổ ấm của họ. Không có hành động thân mật nào quá đà, không có sự che giấu vội vã, chỉ là những cử chỉ nhỏ nhưng đầy tình cảm. Khi Lệ Dĩnh bước vào nhà, cô quay lại, nở nụ cười thật hiền, còn Thiệu Phong khẽ gật đầu như một lời hứa rằng dù chuyện gì xảy ra, anh vẫn sẽ ở đó, chờ cô. Cộng đồng mạng ngay lập tức bùng nổ, hàng nghìn bình luận ngập tràn trên Weibo. Nếu họ tái hôn, đó sẽ là chuyện tình đẹp nhất showbiz. Lệ Dĩnh và Thiệu Phong sinh ra để thuộc về nhau, hãy quay lại đi, vì con trai, vì tình yêu năm ấy. Không ít người còn làm hẳn video ghép những khoảnh khắc hạnh phúc của họ, từ hậu trường phim, buổi chụp ảnh cưới, cho đến cảnh họ cùng chăm con. Những ký ức ấy, một lần nữa khiến người ta tin rằng, tình yêu thật sự có thể vượt qua tất cả, kể cả chia ly. Trong một bài phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về mối quan hệ với vợ cũ, Phùng Thiệu Phong chỉ cười nhẹ và nói, một số người, dù có đi xa đến đâu, vẫn luôn là một phần trong trái tim mình. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi nhắc đến tên anh, vẫn giữ im lặng nhưng ánh mắt ánh lên niềm xúc động khó tả. Có lẽ, giữa họ, vẫn còn một sợi dây vô hình gắn kết, là tình yêu, là kỷ niệm, là con trai, là tất cả những gì họ đã từng cùng nhau trải qua. Có thể họ chưa sẵn sàng nói ra điều gì rõ ràng, có thể vẫn còn những tổn thương, những khúc mắc chưa tan, nhưng nhìn cách họ xuất hiện bên nhau, cách họ trò chuyện nhẹ nhàng, người hâm mộ tin rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn có thể tái hợp, vẫn có thể cùng nhau xây lại mái ấm đã từng vỡ. Bởi tình yêu thật sự không bao giờ biến mất, nó chỉ lặng lẽ chờ thời điểm thích hợp để nở rộ lần nữa. Và có lẽ, đêm hôm ấy, khi ánh đèn trong căn biệt thự tắt dần, cả hai cùng ngồi bên cửa sổ, nhìn ra ngoài bầu trời đầy sao, trong lòng họ đều hiểu rằng, chúng ta chưa từng mất nhau. Cánh cửa khép lại, tiếng mưa bên ngoài vẫn lất phất rơi. Không gian trong căn biệt thự quen thuộc thoang thoảng mùi trà hoa nhài mà Triệu Lệ Dĩnh vẫn thường pha mỗi tối. Cô cẩn thận treo chiếc áo khoác, đặt túi xuống ghế sofa, rồi quay lại nhìn người đàn ông đang đứng lặng ở cửa sổ, Phùng Thiệu Phong. Ánh sáng dịu từ chiếc đèn bàn hắt lên gương mặt anh, khiến nó trông hiền hòa và có chút mỏi mệt. Anh vẫn giữ nguyên mọi thứ như trước, cô khẽ nói, giọng pha chút nghẹn. Thiệu Phong mỉm cười, quay lại, anh sợ nếu thay đổi, em sẽ không nhận ra nơi này. Câu nói ấy, nhẹ như gió, nhưng khiến không khí bỗng trở nên nặng trĩu. Lệ Dĩnh rót trà, hơi nước mỏng manh bay lên giữa khoảng cách hai người. Thiệu Phong cầm tách trà, ánh mắt nhìn vào lớp hơi mờ ảo, giọng anh trầm ấm, anh nhớ những đêm như thế này,
em hay cằn nhằn anh ngủ muộn, bảo anh đừng đọc kịch bản quá khuya. Cô cười khẽ, còn anh thì vẫn cứ đọc, bảo phải hiểu từng cảm xúc của nhân vật để diễn thật hơn. Họ nhìn nhau, cùng bật cười, tiếng cười nhẹ nhưng chân thành, như xua tan lớp không khí nặng nề ban đầu. Giữa đêm yên ả, chỉ có tiếng mưa và nhịp tim khẽ đập hòa vào nhau thành một bản nhạc dịu dàng của hai người từng yêu sâu đậm. Phùng Thiệu Phong mở TV, chọn lại bộ phim Minh Lan Chuyện, nơi họ từng đóng cặp. Trên màn hình, hình ảnh Minh Lan và Cố Đình Diệp cùng nhau vượt qua sóng gió, cùng nắm tay đi qua bao đau thương. Triệu Lệ Dĩnh ngồi im, mắt nhìn chăm chăm vào cảnh hai nhân vật hôn nhau dưới ánh trăng. Cô khẽ thở dài, ngày ấy, em không ngờ cảnh đó lại khiến em xúc động thật như vậy. Thiệu Phong nghiêng đầu, mỉm cười, vì lúc đó, em thật sự yêu anh. Cô quay sang nhìn anh, không đáp, chỉ có ánh mắt long lanh, như muốn nói ngàn điều không thể thốt nên lời. Giữa khoảnh khắc ấy, Thiệu Phong khẽ đặt tách trà xuống, giọng anh chậm rãi, trầm ấm mà đầy cảm xúc. Anh từng nghĩ chia tay là cách tốt nhất để em tự do, để em bay cao hơn. Nhưng rồi anh nhận ra, chính anh là người không thể thoát khỏi em. Triệu Lệ Dĩnh lặng im, tay khẽ run, em biết không, dù mỗi người đều có cuộc sống riêng, nhưng mỗi tối khi anh nhìn thấy con trai ngủ, anh lại nhớ đến nụ cười của em. Anh từng nghĩ mình đã quên, nhưng hóa ra chỉ là anh giấu quá kỹ. Giọng anh nghẹn lại, Lệ Dĩnh khẽ đặt tay lên bàn, ánh mắt rưng rưng. Thiệu Phong à, em cũng từng rất giận anh, nhưng rồi khi đi xa, em mới hiểu, có những điều mất rồi mới thấy quý giá. Khoảnh khắc ấy, họ không cần lời xin lỗi, chỉ là hai trái tim từng đau, nay lại tìm thấy sự đồng điệu. Điện bỗng chập chờn, rồi vụt tắt, cả căn nhà chỉ còn ánh nến le lói từ bàn ăn. Lệ Dĩnh cười khẽ, giống hệt cảnh trong phim Minh Lan Chuyện nhỉ. Thiệu Phong bước lại gần, ánh nến phản chiếu trong mắt anh lấp lánh. Cô lặng người giữa ánh sáng mờ, anh khẽ nắm tay cô không quá chặt, không vội vàng, chỉ là một cái nắm nhẹ nhàng như sợ làm vỡ giấc mơ mong manh. Anh không dám hứa sẽ khiến em hạnh phúc như cổ tích, nhưng anh muốn thử lại, chỉ cần em đồng ý. Lệ Dĩnh nhìn anh thật lâu, rồi cô gật đầu nhẹ, nụ cười khẽ nở dịu dàng, thật đến mức khiến trái tim người đối diện tan chảy. Đêm đó, họ không nói thêm nhiều, cả hai ngồi bên cửa sổ, cùng ngắm mưa rơi, ánh nến vẫn cháy, phản chiếu trên gương mặt họ, hòa cùng tiếng cười khe khẽ của con trai từ phòng bên. Thiệu Phong khẽ nói, em biết không, anh từng hát một bài chỉ cho riêng em, nhớ em, yêu em nhưng không thể có được em, nhưng có lẽ hôm nay anh sẽ sửa lại lời cuối. Anh khẽ hát, giọng ấm áp vang lên giữa căn nhà nhỏ, nhớ em, và cuối cùng anh lại có em. Lệ Dĩnh tựa đầu lên vai anh, giọt nước mắt khẽ lăn dài, nhưng là giọt nước mắt của niềm hạnh phúc được tìm lại sau 5 tháng xa cách. Khi bình minh lên, ánh sáng chiếu qua rèm cửa, Lệ Dĩnh thức giấc, thấy Thiệu Phong đang pha cà phê trong bếp, vẫn dáng vẻ quen thuộc như năm nào. Anh quay lại, mỉm cười, chào buổi sáng, em có muốn bắt đầu lại không? Cô nhìn anh, ánh mắt tràn ngập sự dịu dàng, rồi gật đầu. Nếu có thể, em muốn thử lại một lần nữa. Bên ngoài, trời đã tạnh mưa, ánh nắng đầu ngày chiếu lên khung cửa sổ, soi sáng hai bóng người đang đứng cạnh nhau bình yên, giản dị và đầy hy vọng. Không ai biết họ có thực sự tái hôn hay không, nhưng điều chắc chắn là đêm hôm đó, trái tim của hai người từng vỡ vụn đã tìm thấy nhau một lần nữa. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, hai cái tên từng đi qua bão giông, giờ lại cùng nhau bước trong ánh nắng sớm, như một lời nhắc rằng tình yêu thật sự không bao giờ mất, nó chỉ lạc đường một thời gian để rồi trở lại, khi hai người đã sẵn sàng yêu thêm lần nữa.